Chào mọi người, trong video hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách đăng ký Bybit trên máy tính. Hãy hãy vào xem thêm ở cuối video để tìm liên kết đăng ký Bybit. Nếu bạn đăng ký qua liên kết đó, bạn sẽ ngay lập tức nhận được lỗi khoản trả hoa hồng. Vì vậy hãy đăng ký qua liên kết này. Nahap jia hi email hoak so jien thoi kwa ban sau jo tau mat khau ko jo dai tu tam jen ba moi kitu bao gồm iten hat một chu kai viet hoa một chu kai viet tuong và một số dua trenkat tieu chi ben duoi jam bao o kiem juo chon sau jon hap vào nut mau vang ben duoi. Manchasnya se juos guijen jia chi email hoak so jien so ai ban jan hap. Je huan ta jang ki tan vien vui long shas han ma van hap ma jo vào o Bybit. Bai gio chúng ta hoi tien han chak min dan ting. Nhap vào nút mau vang jak min nangai o giwa man hing. Chon kwak tish kwa ban jan daw vào o benduoi van hap vào jak han. Nhap vào jak min o giwa. Ban se thai hai nút busung ben duoi chung voi bon tui chong. Hay tiếp tục quy trin trend jian thuai qua ban bang catch nap vào nút ogox duai ben trai ket ma quiro hian thi trend man hin huak chai ja tung dong Bybit to app store hok play store so jo mo ung dung jang hap bang thong tin ja jang ki qua ban hap vào nút sak mình gai mau vango giwa sau jon hap vào nút sak mình mau vango fia duoi sau khi chon kwok tich hai chuan bi giai to tui than je sak min dan ting ban ko de mang theo chong min tu bang lai se ho cheu và giai phép kutru vi giai phép kutru dan chong goi nuok ngoai vui long chon mo trong baloi giai to nai nap vào chas han và cho phép three cap camera huong dan sau se hiền ra chap một book an ronet không de sudung giai to tui than jan juok shak min truok jo ngoi chua ju moi tam tui không te tiep tu quatrin shak min. Sau khi sak nahan hain hap vào tiếp tục je chupan hage to tui thang kwa ban vui long chupan ka matruk và mat sau tiếp theo hay chupan khuong mat kwa ban jat khuong mat kwa ban vào trong vong trong suat hian tren man hin je huan tat quatrin shak min se juak tien han dua tren thong tin jan juak shak thuk và se huan tat trong vong nam phút vì vậy vui long chomot chut tiếp theo hay tu sach thuk hai book ti chuot kwa bio tuong ngoi o ben phai wa chon tai khoản nahap vào bao ma to ben trai và ban se thai zach thuk hai book qua Google Watch lit ke la tui chon thu nahap vào chai jat o ben phai je bat jao ma shats min se jos gujen jia chi email hoak so jien thoai ban jan jang ki tai khoan sau khi ban shats nan mang shats min van hap ma vào cats o trong ma quiro và ma shats thuk se swat hien tôi se sao chep ma shats thuk nai begio hay tìm kiếm ung dung Google OTP trend App Store hoặc Play Store và kai jat ung dung vui long jang hap bang tai khon Google qua ban chon tem ma trung tham và chon nap khoa cao hình bang ko de chon bat ki ten tai khoan now hung se de nyo hon neu ten jolien quan jen Bybit dan khoa ja sao chep vào phang khoa qua toi ben duoi van hap vào tem no mo dai so kom sao chu so swat hian hu trend man hin việc jang ki ma OTP qua ban ja than kong nap dai so sao chu so nai vào Bybit truck ki het thoi gen o ben phai sau jon hap vào sak nan ben se thai rang sak thuk hai yo to qua Google ja George ki chot video này hoang dan ka jang ki Bybit trend mai ting nếu thấy video này hui long jang ki ban han thi come on